Bị bao vây bởi khu rừng nhiệt đới Emerson, anh phải lập tức tìm cách sinh tồn. Việc đầu tiên là dựng một khung lều thô sơ để có chỗ trú ẩn an toàn. Vạch lối qua đám rừng rậm rạp, anh đi tìm vật liệu lợp mái che mưa. Những cành cây nhỏ được gác ngang thành một hệ thống giá đỡ khá chắc chắn. Từng lớp lá cọ bản to được cẩn thận đắp lên để làm mái nhà. Anh điều chỉnh từng góc độ lá sao cho nước mưa không thể lọt xuống dưới. Thêm vài cành dài để gia cố, chỗ che mưa dần trông hoàn thiện hơn. Ngồi nghỉ tay, anh lấy gói bột mang theo để xốc lại tinh thần kiệt quệ. Một chút cà phê pha vội là tất cả những gì anh có vào lúc này. Căn lều đã dựng xong bộ khung cơ bản giữa không gian hoang dã ẩm ướt. Dù mệt lả, anh vẫn phải tiếp tục tiến sâu vào rừng để tìm thức ăn. Vừa đi anh vừa quan sát kỹ xung quanh để không bỏ lỡ bất cứ cơ hội nào. Bầu trời bị che khuất hoàn toàn bởi những tán cây cổ thụ khổng lồ. Bùn lầy nhão nhét dưới chân khiến mỗi bước đi lại càng thêm phần nặng nhọc. Mục tiêu là những cây nhỏ có thể cung cấp nguồn lương thực quý giá. Bằng vài nhát dao sắc lẹm, anh chặt hạ một cây cọ để lấy lõi non. Nhánh lá nặng trịch được kéo vứt sang bên để dọn đường cho việc lấy thức ăn. Cảnh sông nước Emerson nhìn từ trên cao trông tuyệt đẹp nhưng lại đầy dễ hiểm nguy. Trở về trại, anh tỉ mẩn chẻ lớp bẹ cứng để lấy phần củ hù bên trong. Lõi non chắc ngầm nhưng lại là thứ lót dạ duy nhất có thể ăn được ngay. Con đói cồn cao ép anh phải nhai ngấu nghiến phần lõi sống nhạt nhẽo ấy. Vừa ăn anh vừa tiếp tục tước bỏ những lớp xơ cứng bao quanh củ hù cọ. Phần lõi trắng ngần này tuy không ngon nhưng chứa đủ calo để duy trì sức lực. Bụng tạm no, anh lại vác dao xông xáo vào rừng rậm chuẩn bị cho đêm tối. Nhiệm vụ tiếp theo là phải tìm đủ nguyên liệu để lót một chiếc giường cách ẩm. Những tàn lá cọ dai được chọn làm thứ trải giường lý tưởng nhất lúc này. Kéo theo một bò lá khổng lồ, anh y ạch bước đi giữa màn sương mù mờ ảo. Đống lá tươi được rải đều xuống nền đất nhão nhét ngay dưới khu vực lều. Anh chèn thêm cành lá quanh mái để cản bớt luồng gió lạnh buốt sắp thổi tới. Kiểm tra lại một lượt, trần lều dường như đã đủ kín để chống chọi cơn giông. Giờ thì anh xoay sở bùa các thanh gỗ để làm bộ khung cho chiếc giường dã chiến. Chặt đôi những thân cọ dài, anh muốn tạo ra bề mặt phẳng và êm ái hơn. Từng thanh cọ trẻ nừa được ghép khít lại thành một bệ nằm cách ly với mặt đất. Mùi thử lên thành cổ lao động, anh thở phào vì cuối cùng cũng có chỗ nghỉ ngơi. Nhưng để sống sót qua đêm nay, lửa mới là thứ quan trọng nhất cần tạo ra. Mọi khúc gỗ trong rừng đều bị mưa làm cho ẩm mục và vây kín bởi kiến dẹp. Quá ngột ngạt, anh cởi phăng lớp áo ướt nhẹp ra để cơ thể bớt bí bách. Trời sập tối rất nhanh, anh vội chặt thêm một thân cây thẳng để làm cột gia cố. Khúc gỗ nặng trĩu oằn trên vai đẩy cơ bắp của anh đến giới hạn chịu đựng cuối cùng. Anh chém đứt những tàn lá thừa để biến khúc cây thành một thanh đòn bẩy đắc lực. Dựng đứng cột trụ mới, căn lều thô sơ đã sẵn sàng đối đầu với màn đêm. Một vài mảnh lá còn sót lại được đắp nốt lên trần để bịt kín mọi lỗ rộp. Tìm được một cành cây nhỏ, anh tỉ mẩn cạo đi lớp vỏ ngoài ướt sũng. Anh dùng lực bẻ gãy cành gỗ với hy vọng lõi bên trong đủ khô để bắt lửa. Tước nhỏ lõi gỗ thành vô số vụn răm, đây sẽ là mồi lửa cứu mạng đêm nay. Tình cờ nhận được đóa hoa vàng mỏng manh, anh tận hưởng chút bình yên hiếm hoi. Nhưng rồi cơn khát ập đến, anh phải đi tìm nguồn nước từ những thân dây leo khổng lồ. Loại dây đặc biệt này chính là bầu nước tự nhiên an toàn nhất giữa chốn rừng thiêng. Chặt đứt một đoạn rễ trên cao, anh chuẩn bị thu lấy thứ chất lỏng tinh khiết bên trong. Dòng nước mát lạnh chảy thẳng vào họng giúp anh xua đi cái nóng nực và kiệt sức. Dòng sông trước mặt đang dần biến thành một vực thẳm đen ngòm đầy đe dọa. Mưa bắt đầu rơi xối xả, anh đành thu mình vào gầm lều leo lét ánh đèn pin. Tranh thủ lúc chưa rột, anh gom những mẩu vụn gỗ cuối cùng để chuẩn bị nhóm lửa. Đưa tay sờ lên mái nhà, anh nhận ra nước đang bắt đầu rỉ qua các khe hở. Bên ngoài, màn mưa dày đặc giăng kín khiến nhiệt độ khu rừng giảm xuống nhanh chóng. Anh cố nhét thêm lá vào khe nước trên nóc lều, mong cản được luồng nước lạnh buốt. Đứng chôn chân nhìn bóng đêm vô tận, anh tự hỏi mình có trụ nổi qua đêm này không? Không gian xung quanh chỉ còn lại một màn đen kịt và tiếng mưa rơi rào rạt. Rút thanh đá đánh lửa ra, anh bắt đầu cọ sát với khao khát nhen lên chút hơi ấm. Từng tia lửa réo xeo xeo nhưng đống bùi nhùi ẩm ướt vẫn lì lợm không chịu bốc cháy. Đổi tư thế, anh miệt mài cạo thêm răm bào khô từ thanh củi duy nhất còn sót lại. Lại cặm cụi đánh lửa, nhưng mọi tia sáng lóe lên đều nhanh chóng bị dập tắt phũ phàng. Vận xui chưa dừng lại, một con ong rừng từ đâu bay tới đậu ngay trên que củi. Rũ bỏ sự bực dọc, anh tiếp tục ma sát thanh đá đánh lửa đến xước cả móng tay. Tuyệt vọng và lạnh cóng, anh gục đầu giấu đi sự bất lực giữa cơn mưa dai dẳng. Bỏ cuộc, anh gói ghém đồ đạc ướt sũng vào một chiếc túi chống nước để làm gối đầu. Nằm co ro trên mặt giường sần sùi, anh cố dỗ giấc ngủ để bảo toàn chút sức lực. Nhưng cái lạnh thấu xương của đêm Emerson khiến anh không tài nào chợp mắt nổi. Run lẩy bẩy, anh ngồi bật dậy, quyết định phải tìm cách mồi lửa lại một lần nữa. Nếu không có nguồn nhiệt lúc này, cơ thể anh sẽ gục ngã vì hạ thân nhiệt. Dò dẫm trong bóng tối, anh cẩn thận gọt lại từng sợi răm bào mỏng manh nhất. Nỗ lực bền bỉ cuối cùng cũng được đền đáp khi một tàn lửa yếu ớt vương vào mồi. Vội cúi rạp người, anh thổi thật nhẹ nhàng để cung cấp oxy nuôi dưỡng đốm than đỏ. Thêm từng nhành cây nhỏ xíu, ngọn lửa từ từ bùng lên như một phép màu giữa bóng đêm. Làn khói trắng bốc lên mang theo hơi ấm dịu kỳ xua tan đi cái lạnh lẽo.
Đống lửa lớn dần cắn nuốt những thanh củi, chiếu sáng cả một góc trại tồi tàn. Đưa đôi bàn chân trần hơ gần ngọn lửa, anh cuối cùng cũng cảm nhận được dòng máu ấm áp. Ngả mình xuống giường một lần nữa, luồng nhiệt hắt sang giúp anh có thể nhắm mắt thư giãn. Ánh lửa bập bùng như người bạn đồng hành duy nhất bảo vệ anh khỏi thú dữ. Lau đi những giọt sương lạnh trên trán, anh tự nhắc mình phải luôn giữ cảnh giác. Không gian rừng rậm bủa vây bằng bóng tối và tiếng côn trùng kêu râm ran không ngớt. Nằm yên dưới mái lá cọ ướt rượt, anh nhắm nghiền mắt cầu mong trời mau sáng. Dù ngọn lửa đã xoa dịu cái rét, cơn đói và sự mệt mỏi vẫn khiến anh trằn trọc. Sáng hôm sau, anh thức dậy với thân hình rã rời nhưng tinh thần đã vững vàng hơn hẳn. Ngồi thẫn thờ trên giường, anh nhận ra cuộc chiến sinh tồn khắc nghiệt chỉ mới bắt đầu. Dù vậy, anh đã sẵn sàng bước ra khỏi lều để đối mặt với những thử thách mới. Ngồi trong làn, anh chia sẻ về đêm đầu tiên an toàn dù chỗ ngủ khá ế ẩm. Bù lại, bộ quần áo ướt sũng đã được ngọn lửa hong khô hoàn toàn. Hình ảnh dòng sông cuộn chảy báo hiệu mực nước đã dâng cao đáng kể. Bắt đầu ngày mới, anh nốc ngụm nước lớn để xua tan cơn khát. Tiến ra bờ sông, anh dễ dàng lấy thêm nước ngọt nhờ mực nước dâng cao. Mang nước về lán, anh khơi lại ngọn lửa nhỏ để sưởi ấm cơ thể. Đi vội đôi giày lấm bùn, anh sẵn sàng lên đường tìm kiếm thức ăn. Mục tiêu bữa sáng là phần lõi trắng nõn từ một thân cây cọ non. Phần lõi tuy thô ráp nhưng chứa lượng nước tự nhiên vô cùng quý giá. Kế đến, anh pha chút cà phê nóng để tinh thần thêm phần tỉnh táo. Bất chợt, một con nhện khổng lồ xuất hiện ngay sát khu vực lán trại. Đề phòng rắc rối, anh vội vã phát quang lại bụi rậm quanh chỗ ngủ. Vừa làm anh vừa giải thích rằng sinh vật rừng vốn không chủ động tấn công. Chúng chỉ phản kháng khi con người vô tình đe dọa không gian sống của chúng. Nhìn ra dòng sông, anh quyết tâm săn một con cá lớn cho bữa tối. Tuy nhiên, bước đầu tiên là phải tóm được vài con cá nhỏ làm mồi. Kế hoạch bắt đầu bằng việc đi tìm súng đất ẩn trong các hạt cọ mục. Cầm theo đồ nghề, anh rời khỏi lán để tiến sâu vào khu rừng rậm. Băng qua đám cỏ rậm, anh dò dẫm bước đi trên nền đất trơn trượt. Chẳng bao lâu, anh cúi xuống bới tìm quanh một gốc cọ khả quan. Thành quả lập tức xuất hiện khi anh nhặt được nắm hạt cọ vùi dưới gốc. Đập vỡ lớp vỏ, con sùng béo ngậy bên trong chính là mồi câu tuyệt hảo. Biết đây là nguồn đạm tốt, anh liền bốc một con nhai thử ngon lành. Có đủ mồi nhử, anh quay sang xử lý khúc cây mục chắn ngang đường. Từng nhát chém vung lên phạt đứt lớp vỏ để chuẩn bị làm bẫy. Giờ anh cần tìm nhánh cây dẻo dai để uốn thành chiếc cần câu mồi. Mùi hương chanh đặc trưng là cách duy nhất để nhận diện loại cây này. Anh kiên nhẫn lùng sục qua từng tán lá rậm rạp để tìm mục tiêu. Vò chiếc lá ngửi thử, anh thất vọng vì không thấy mùi hương ngai ngái đó. Không nản chí, anh vạch đám lá chẳng chỉ tiếp tục lùng sục xung quanh. Lần ngửi tiếp theo vẫn thất bại khiến việc tìm kiếm càng thêm phần khó khăn. Lại thêm một chiếc lá vô dụng, anh cố gắng giữ sự tập trung cao độ. Sự mệt mỏi bắt đầu hiện rõ, nhưng anh biết không thể bỏ cuộc giữa chừng. Bước ngang qua gốc cây khổng lồ, anh hy vọng vận may sẽ mỉm cười. Cuối cùng, chiếc lá trên tay cũng tỏa ra mùi hương chanh ngai ngái quen thuộc. Lập tức, anh vung dao đốn hạ nhánh cây thẳng tắp mang về làm cần câu. Về lán, anh khéo léo dùng nhiệt từ bếp lửa để điều chỉnh lại thành gỗ. Chút xong cần, anh lấy cuộn cước mỏng nhưng đủ sức kéo lũ cá suối. Anh khéo léo thắt nút, gắn thêm móc câu để hoàn thiện thẻo dây chắc chắn. Buộc chắc sợi dây vào ngọn, chiếc cần câu mồi của anh đã sẵn sàng. Mang theo chiếc mũ đựng đầy mồi cọ, anh háo hức tiến ra bờ sông. Từ trên cao, dòng sông bắt ngang rừng thẳm giấu kín nguồn thức ăn dồi dào. Ra đến mép nước, anh dò dẫm tìm vị trí buông cần thuận lợi nhất. Lấy súng móc vào lưới câu, anh háo hức chờ đợi lũ cá nhỏ cắn mồi. Anh vỗ ngọn cần xuống nước, giả tiếng của rơi để dụ lũ cá mồi. Nhát giật đầu tiên đã mang lên một chú cá mồi lấp lánh. Thừa thắng xông lên, anh quăng mồi liên tục để giật thêm chiến lợi phẩm. Rất nhanh, mớ cá mồi bắt được đã xếp hàng dài trên chiếc lá cọ. Có cá mồi rồi, anh ngước nhìn tán cây để vạch hướng đi vào rừng. Cầm theo dao dựa, anh thận trọng rẽ lối băng qua thảm thực vật rậm rạp. Thấy một khúc gỗ khô gãy đổ, anh vung dao chặt lấy phần thẳng nhất. Chẻ đôi đoạn cây, anh lột lấy lớp xơ dai dẳng bên ngoài thân gỗ. Những dải xơ mềm dai tước ra này là nguyên liệu lý tưởng buộc bẫy cá. Trở về lán, anh nằm vật xuống chiếc giường cọ nghỉ ngơi giãn gân cốt. Nằm vẩn vơ, tâm trí anh bắt đầu thèm khát một thanh xô đến cô đến la ngọt lịm. Đàn mối rừng bò dưới đất nhanh chóng đánh thức anh trở về với thực tại. Nhìn số cá mồi, anh vội xốc lại tinh thần đi săn cho bữa tối. Bước qua khóm nấm dại, anh mang đồ nghề lội ra vùng nước ven sông. Dừng lại ở chỗ ngập. Cuộc sống sinh tồn của bộ lạc Hát Sơ luôn bắt đầu bằng những buổi đi săn căng thẳng. Đàn chó săn trung thành nhanh chóng đánh hời thấy dấu vết con mồi quanh khe đá. Không chần chừ, những người thợ săn băng qua vùng thảo nguyên khô cằn để bám theo. Phía xa, họ phát hiện một con chó rừng đang tha mồi chạy ngang qua bãi cỏ. Cách đó không xa, bầy linh dương vẫn vô tư gặm cỏ mà không biết nguy hiểm tới. Lúc này,
Con chó rừng đã hòa vào cảnh vật để tìm nơi đánh chén an toàn. Đội săn tiếp tục vạch lá len lỏi qua những bụi rậm với tốc độ khẩn trương. Một chàng trai trẻ bất ngờ giương cung, ánh mắt sắc bén khóa chặt vào mục tiêu. Cả nhóm lao đi dũng mãnh để hỗ trợ đồng đội truy đuổi con thú vừa hoảng loạn. Bóng dáng họ thoát ẩn thoát hiện giữa vùng đất đá cằn cỗi của châu Phi hoang dã. Chẳng bao lâu, một chàng trai nở nụ cười tự hào khi tóm gọn được con trồn. Với chút chiến lợi phẩm đầu tiên, cả nhóm lại nối đuôi nhau tiếp tục hành trình. Dưới lòng sông đục ngầu, bầy hà mã lười biếng ngáp dài mặc kệ những người thợ săn. Bỏ qua lũ hà mã, những cung thủ lại dồn sự tập trung vào vùng bụi cỏ rậm rạp. Nơi đó, một con lợn biếu đang cắm cúi sụp sạo mặt đất tìm thức ăn lót dạ. Vài thành viên khác trong đàn lợn cũng thong thả tản bộ xung quanh khu vực này. Chúng mải miết đánh hơi mà hoàn toàn không nhận ra sát khí đang bủa vây từ xa. Khi đàn lợn phát hiện và bỏ chạy, một thợ săn lập tức băng rừng đuổi theo. Cuộc rượt đuổi diễn ra vô cùng gắt gao với sự hỗ trợ đắc lực từ bầy chó săn. Cuối cùng, mặt trời đỏ rực dần buông xuống trên thảo nguyên báo hiệu kết thúc ngày săn. Đội thợ săn khệ nệ khiêng xác một con thú lớn, thành của ngọt ngào của cả ngày. Cả nhóm vất vả vượt qua địa hình dốc đá hiểm trở để đưa chiến lợi phẩm về trại. Vừa tới nơi, một đống lửa lớn đã nhanh chóng được nhóm lên để chuẩn bị bữa tối. Những tảng thịt tươi rói lập tức được xẻ ra và nướng xèo xèo trực tiếp trên than hồng. Đàn chó háu đói thì sục sạo quanh khe đá mong tìm được chút xương sầu thừa thãi. Sáng hôm sau, các chiến binh trẻ lại tụ tập để rèn luyện kỹ năng dương cung bắn. Niềm vui tràn ngập khi mọi người cùng nhau nhảy múa ăn mừng quanh đống lửa nhộn nhịp. Cách đó không xa, sư tử cái dũng mãnh vật ngã con ngựa vằn phơi bày luật sinh tồn. Đàn ngựa vằn hoảng hốt tháo chạy, trong khi nhóm thợ săn vội vã băng rừng tiến tới. Tuy vậy, họ vẫn quay quần quanh nồi thịt hầm nóng hổi khi bóng tối buông xuống. Bữa ăn xong, các thanh niên lại nhàn nhã ngồi chút mũi tên và trò chuyện vui vẻ. Đeo dao bên hông đầy uy dũng, họ lại lên đường săn bắt cùng đàn chó trung thành. Lần này, cả nhóm len lỏi thật cẩn thận qua khu rừng rậm để không đánh động con mồi. Một con báo đốm dạo bước huyền chuyển giữa đồng cỏ hoang dã như một bóng ma. Trong khi đó, nhóm thợ săn thu hồi lại những mũi tên bắn trượt đang cắm trên đất. Họ nhanh chóng bàn bạc chiến thuật trước khi tiến sâu hơn vào vùng bụi rậm hoang vắng. Cùng lúc, ngựa vằn và linh dương vẫn gặm cỏ thanh bình ra ngoài tầm ngắm thợ săn. Nhóm người khéo léo bám theo một khe suối cạn để tiếp cận mục tiêu từ phía sau. Phía bên kia, hiêu cao cổ và đám ngựa vằn đang thảnh thơi vượt qua một dòng sông. Đội săn liền tản ra, lao lên mạnh mẽ hòng tạo thế gọng kìm vây bắt thú rừng. Bầy chó săn cũng hăng hái phi băng qua con lạch nhỏ để theo sát bước chân chủ. Những mũi tên tầm độc được phóng ra với sức mạnh và độ chính xác vô cùng đáng nể. Nhưng bầy ngựa vằn đã tinh ý phát hiện nguy hiểm và đang cong giò tàu thoát nhanh. Vài thợ săn nhanh trí leo thẳng lên cành cây cao để mở rộng tầm nhìn bao quát. Những người khác lại trườn sát mặt đá cẩn thận để ngụy trang hoàn hảo nhất có thể. Dấu chân in rõ trên cát chính là manh mối quan trọng dẫn lối cho cuộc săn đuổi. Cả đội lại miệt mài quốc bộ dưới cái nắng chói chang đầy khắc nghiệt của châu Phi. Bất ngờ, con báo đốm xuất hiện trở lại với ánh mắt sắc lạnh tập trung về một hướng. Thợ săn liền chui tọt vào một đường hầm nhỏ bằng cây bụi để tránh bị thú phát hiện. Báo đốm ngóc đầu khỏi đám cỏ cao, dường như nó đã đánh hơi thấy tiếng động lạ. Ngay lập tức, mãnh thú lao đi với tốc độ xe gió để chộp lấy mục tiêu xấu số. Những thợ săn cũng đắp kín dưới rãnh đất cạn, dương cung chờ đợi thời cơ chín muồi. Báo đốm lững thững dạo quanh đồng cỏ sau một chuyến đi săn có vẻ không thành công. Người thợ săn cũng rón rén tiến bước, cung tên luôn sẵn sàng bật này trên tay anh. Xuyên qua lớp cỏ dại, họ tiếp tục duy trì đội hình di chuyển âm thầm theo hàng dọc. Sau cùng, nhóm thợ săn dừng chân nghỉ ngơi cạnh một đống lửa nhỏ đang bốc khói mù. Một nồi thịt khổng lồ tầm đầy gia vị bắt đầu sôi sùng sục trên ngọn lửa bập bùng. Những người khác cũng quây quần bên lửa để làm thịt thú hoang mới săn được hôm nay. Họ cẩn thận làm sạch bộ lòng nội tạng và thêm nước suối vào nồi hầm thơm phức. Các thành viên thay phiên nhau dùng thanh gỗ khuấy đều chảo thức ăn đang chín tới. Khói tỏa mù mịt từ nồi hầm mang theo hương vị đậm đà đặc trưng của núi rừng. Mọi người dùng tay không bốc thức ăn, say sưa thưởng thức thành của lao động vất vả. Bữa ăn chung quanh chảo thịt thể hiện sự gắn kết bền chặt của các chiến binh trẻ. Từ đằng xa, một con chó rừng cô độc lặng lẽ quan sát nhóm người đang dùng bữa. No nê xong, những chàng trai lại tiếp tục hành trình săn bắt với sức lực tràn trề. Tại khu trại, phụ nữ đội những xô nước mát lạnh trên đầu mang về từ nguồn nước. Họ rửa tay cẩn thận bằng thứ nước quý giá ấy sau những giờ làm việc lấm lem. Lượng thịt thừa được sâu thành chuỗi vắt lên cành cây phơi khô làm lương thực dự trữ. Dưới cái nóng hầm hập, thợ săn đành phải úp mặt uống nước trùng vũng lầy với lũ chó. Giải tỏa cơn khát xong, họ lại lầm lũi băng qua bụi gai rậm rạp chạy về phía trước. Vài sinh vật nhỏ lướt qua khiến các chiến binh tăng tốc rượt đuổi theo qua đồng cỏ. Nghỉ chân dưới bóng râm, đội săn bắt đầu dùng dao vót thẳng lại những mũi tên gỗ. Họ khéo léo dùng dây gân thú tức nhỏ ra để làm sợi buộc chắc chắn cho vũ khí. Nhưng khi nghe thấy tiếng động, cả đám lập tức đứng bật dậy giương cung vào vách đất. Không có gì xảy ra, họ lại tiếp tục hoàn thiện cung bằng cách buộc thêm lông chim. Âm điệu mộc mạc từ những chiếc cung vang lên xua đi mệt nhọc của đời sống hoang dã. Một thợ săn chăm chú rèn lưỡi dao, trong khi bạn anh thong thả rít một hơi tàu. Cả đoàn thu dọn đồ đạc, lại nối bước nhau đi săn trên con đường mòn đất đỏ. Khi bóng hoàng hôn bao trùm, đàn chó dẫn đầu nhóm người trở về sau ngày dài mệt mỏi. Tại trại, việc chế tạo công cụ và thư giãn với chiếc tàu gỗ vẫn tiếp tục diễn ra.
Bầy chó bỗng sủa vang khi ngửi thấy mùi lạ tỏa ra từ một khe nứt đá sâu. Ở một nơi rừng rậm khác, một con báo đốm đang nấp mình hoàn hảo để rình mồi. Hai con báo hoa gầm gừ nhẹ, khẳng định sức mạnh chúa tể trên nền cát khô cằn. Về phần bộ lạc, họ phải trèo lên những vách đá chông chênh để kiếm thêm tầm nhìn. Dưới ánh nắng chói chang, nhóm thợ săn lại cẩn trọng tiến bước dọc theo sườn đồi. Cuối ngày, họ sử dụng kỹ thuật xay gỗ ma sát khéo léo để tạo ngọn lửa sưởi ấm. Sáng hôm sau, anh chàng bắt tay ngay vào việc gọt giũa một thanh củi nhỏ. Kế đến, anh tỉ mỉ vót đi lớp vỏ ngoài của một cành cây lớn hơn. Một rãnh nhỏ được khoét cẩn thận trên mặt gỗ để làm điểm tựa khoan lửa. Sợi dây dù nhặt được trên bãi biển này đã biến thành dây cung dẻo dai. Tạm gác lại đồ nghề, anh dùng dựa chặt đôi một trái dừa khô nhặt được. Phần gáo dừa dày dặn được đẽo tọt lại để dùng làm cụp tỉ tay phía trên. Để làm mồi bắt lửa, anh xé tơi lớp vỏ dừa khô thành những thớ mỏng. Mọi dụng cụ tự chế đã sẵn sàng cho thử thách tạo lửa đầy gian nan. Anh đặt trục khoan vào lỗ khía rồi bắt đầu kéo cung qua lại đều đặn. Nhờ lực ma sát liên tục, khói đã bắt đầu bốc lên từ kẽ hở mặt gỗ. Anh nghiến răng dồn hết sức lực, kéo cung nhanh và mạnh hơn nữa để tạo than. Đốm than đỏ rực bé xíu cẩn thận được trút vào giữa nấm mồi sơ dừa tơi. Anh trụm tay lại, nhẹ nhàng thổi hơi để kích thích đốm lửa dần lan rộng ra. Một chút sơ dừa nữa được xé nhỏ thêm vào để duy trì nhiệt độ ổn định. Từng luồng hơi thổi mạnh mẽ liên tục tiếp thêm maxi cho tổ mồi đang bốc khói. Khói trắng tỏa ra ngày một dày đặc báo hiệu ngọn lửa sắp sửa bùng lên. Không bỏ cuộc, chàng trai vẫn kiên trì thổi mạnh vào tâm của tổ mồi nóng rực. Cuối cùng, ngọn lửa sinh tồn thiêng liêng cũng đã bừng sáng rực rỡ trên tay anh. Anh nhanh chóng đặt tổ lửa xuống nền cát để bắt đầu xây dựng bếp lò. Cúi sát mặt đất, anh tiếp tục thổi hơi để ngọn lửa bén vào những cành củi khô. Lửa bùng lên ấm áp xua tan đi cái lạnh lẽo hoang vu của hòn đảo vắng. Xong việc, anh thong thả vác một khúc gỗ lớn về thêm vào đống lửa cháy rực. Khung cảnh hòn đảo nhìn từ trên cao của thực đẹp tựa như một bức tranh vẽ. Để ăn mừng chiến tích, anh tự thưởng cho mình một quả dừa tươi mọng nước. Nhát dao dứt khoát mở toang lớp vỏ cứng, để lộ phần nước dừa mát lạnh bên trong. Dòng nước ngọt lịm không chỉ giải khát mà còn giúp anh nạp lại năng lượng đã mất. Cơ thể nhễ nhại mồ hôi cuối cùng cũng được ngâm mình dưới làn nước biển trong vắt. Anh nằm dài trên mặt biển cạn, mặc cho những con sóng mát mẻ nhẹ nhàng vỗ về. Bóng chiều tà dần buông xuống trên đại dương bao la cùng đàn chim hải âu chao lượn. Ngồi trên bãi biển, anh tĩnh tâm cảm nhận nhịp đập của tự nhiên lúc hoàng hôn. Nhưng cơn đói ập đến, anh đành vùi những con ốc vú nàng vào lớp than hồng. Vỏ ốc nóng rực nứt nẻ, tỏa ra một mùi hương nướng mộc mạc nhưng đầy hấp dẫn. Anh cẩn thận tách lấy phần thịt ốc bé nhỏ nhưng vô cùng quý giá lúc này. Dù chỉ là một chút đạm ít ỏi, nó cũng giúp xoa dịu đi dạ dày trống rỗng. Hương vị tự nhiên của biển cả tan trong miệng mang lại cảm giác thật khó tả. Bữa tối đạm bạc kết thúc khi màn đêm tĩnh mịch đã bao trùm lấy toàn bộ hòn đảo. Anh trầm ngâm đứng nhìn ra bóng tối đại dương, suy tính cho kế hoạch sinh tồn ngày mai. Sáng hôm sau, thủy triều rút cạn để lộ ra những bãi đá ngầm lởm chởm sắc nhọn. Ánh đèn pin soi rọi vào kẽ đá, phát hiện thêm vài con ốc đang bám chặt bên dưới. Dùng mũi dao, anh khéo léo nạy chúng ra khỏi bề mặt đá một cách rất dứt khoát. Lại thêm một mẻ ốc vú nàng nữa được nướng chín xèo xèo trên bếp than rực hồng. Thịt ốc nướng dai giòn, ngấm chút vị mặn của biển trở thành món chính cho bữa sáng. Anh tập trung dùng dao tách lấy phần nhân bên trong để chuẩn bị cho một bữa no nê. Tuy nhiên, mùi vị tanh nồng của chúng đôi khi vẫn khiến anh cảm thấy hơi khó nuốt. Biểu cảm nhăn nhó lột tả chân thực sự chật vật khi phải ăn những món đồ hoang dã. Bình minh lên, một ngụm nước dừa tươi tiếp tục là vị cứu tinh nạp lại sức sống. Dù kho dự trữ dừa vẫn còn nhiều, anh biết mình cần tìm một nguồn dinh dưỡng đa dạng hơn. Để chuẩn bị đi câu cá, anh xẻ thêm chút thịt dừa trắng làm mồi nhừ tự nhiên. Anh nhặt chiếc vỏ chai nhựa cũ trên bãi biển để thiết kế thành cuộn dây câu đơn giản. Những vết thương đỏ ửng do dẹp cắt cắn chằng chịt trên đôi chân sạm nắng của chàng trai. Mặc kệ cơn ngứa rát, anh cẩn thận buộc chiếc lưỡi câu bé xíu vào đầu sợi dây cước. Dây cước được cuốn vòng quanh thân chai nhựa, biến nó thành một cuộn tời câu tay tiện lợi. Với đồ nghề tự chế trên tay, anh hào hứng tiến thẳng ra mép những vách đá ngầm nhô cao. Lớp rong rêu trơn trượt vô tình khiến anh vấp ngã đau điếng trên mặt đá nhấp nhô đầy nguy hiểm. Dù bị chảy sức đôi chút, cuộn dây câu may mắn vẫn không hề hấn gì sau cú ngã. Khập khiễng đứng dậy, anh tiếp tục cẩn trọng dò dẫm bước ra sát mép khu vực có sóng lớn. Anh lấy đà vung tay thật mạnh, ném lưỡi câu có gắn mồi văng xa tít ra ngoài khơi. Mắt đăm đăm nhìn xuống làn nước, anh kiên nhẫn cảm nhận từng nhịp rung chuyển qua đầu ngón tay. Sự tĩnh lặng của bãi đá hoang sơ càng làm tăng thêm vẻ hồi hộp trong mỗi lần buông cần. Đột nhiên dây cước căng lên, anh thoăn thoắt thu dây kéo lên một chú cá mú đá nhỏ đầy màu sắc. Chiến lợi phẩm đầu tiên được sâu cẩn thận vào một thanh củi nhỏ để giữ không bị trôi mất. Thắng lợi nhỏ tiếp thêm sức mạnh để anh lại tiếp tục vung dây câu xuống dòng nước sâu bên dưới. Lần này, anh thay mồi bằng phần ruột ốc vũ nàng để đổi mới khẩu vị cho lũ cá hao đói. Đứng trên mũi đá chênh vênh, anh tĩnh tâm chờ đợi một sinh vật biển nào đó lại cắn câu. Rất nhanh sau đó, dây lại giật mạnh báo hiệu một con mồi thứ hai đã mắc bẫy dính chặt. Thật bất ngờ, đó lại là một chú cá bò gai với bộ giáp ngoài vô cùng cứng cáp và sần sùi. Nhìn vào hàm răng sắc nhọn của nó, anh hiểu ngay tại sao chiếc lưỡi câu lại bị cắn đến sứt mẻ. Thu hoạch được 2 con cá là một thành của tuyệt vời cho buổi đi câu tự chế đầy chật vật này. Dù chiếc lưỡi câu nhỏ đã bị biến dạng, anh vẫn quyết dùng đốt chút mồi ốc cuối cùng để gỡ gạc.
Còn cá mũ nhỏ bé được đem lên bờ để khoe cận cảnh trước miệng đầy rẫy những chiếc răng li ti. Trở lại trại, anh đặt cá lên tảng đá lớn và dùng dao cạo sạch đi phần lớp vảy cứng cáp. Từng đường dao sắc bén nhanh chóng làm sạch sẽ phần bụng cá trước khi mang chúng đi nướng chín. Bộ da của chú cá bò dày và nhám như một tờ giấy giáp, khiến cho công đoạn mổ bụng khá gian nan. Điểm đặc biệt nhất của loài này chính là chiếc vây nhọn hoắt bật lên tựa như một chiếc lẫy cò súng. Để món cá nướng không bị cháy khét, anh tìm hái những chiếc lá bàng tươi mọc tùm ven rừng rậm. Bếp cho tàn được khơi mào lại, bùng lên hơi nóng hầm hập chuẩn bị cho công đoạn nướng dã chiến. Khi đã gom đủ lá, anh liền trèo lên một cành cây nhỏ để chặt thêm nhánh cây dẻo dai làm lạt buộc. Lớp vỏ xanh của nhánh dâm bụt dại được lột ra và tước nhỏ thành những sợi dây buộc mỏng manh. Dù không phải là dây gai, những dải vỏ cây tự nhiên này vẫn vô cùng dẻo dai và chịu nhiệt tốt. Mỗi con cá được bọc kín trong lớp lá bàng, sau đó cuốn chặt lại bằng những vòng dây vỏ cây xanh mướt. Anh đặt trực tiếp những bọc cá này lên trên lớp than hồng, để sức nóng làm thịt chín hơi từ từ. Lớp vỏ lá dần bốc khói nghi ngút, tỏa ra mùi thơm ngai ngãi hòa quyện cùng vị cá nướng đặc trưng. Đợi cá chín tới, anh khéo léo bóc lớp lá cháy xém bên ngoài để lộ ra phần thịt trắng ngần nóng hổi. Thưởng thức từng miếng cá ngọt thanh tự nhiên giữa đảo hoang, niềm hạnh phúc giản đơn dường như trào dâng mạnh mẽ. Lớp da cá bò dễ dàng bị bóc tuột ra như một chiếc áo khoác, để lộ toàn bộ màng thịt cá săn chắc. Nhờ lớp lá bàng tươi bảo vệ, phần thịt không hề bị khô xác mà vẫn giữ nguyên vẹn dưỡng chất quý báu.